khoảng nhiêu tiền? Dạ có 300. 300 như cũ hả? Rồi bữa nay là mà mình chạy ngang công việc, mình thấy một bạn là chuẩn bị là dùng máy bay xịt thuốc, quay cho anh chị cô chú xem nè. Cái máy đó không là khoảng 300 triệu đó. Ở đây là ở quốc lộ 61 của Gò Quao, Kiên Giang nha. So come set me free. I'm done feeling blue. I'm falling apart. I fade to love. I'm counting to 3. I hear the alarm. I'm falling apart. I fade to So come set me